Có những món ăn mà người ta ăn để no bụng, có những món ăn người ta ăn để chụp ảnh đăng mạng xã hội. Nhưng thế giới tồn tại một loại thực phẩm kỳ lạ đến mức chỉ cần bào vài lát mỏng lên đĩa mì thôi cũng đủ làm hóa đơn tăng lên thêm vài triệu đồng. Đó là nấm truffle, thứ được mệnh danh là kim cương của ẩm thực châu Âu. Một cân nấm loại trắng đẹp ở Ý có thể có giá bán hơn 100 triệu đồng. Nhưng đó vẫn chưa phải là mức kinh khủng nhất. Trong các buổi đấu giá dành cho giới siêu giàu, từng có cục nấm nặng khoảng 1 cân được bán với giá hơn 132.000 đô la Mỹ, tức là hơn 3 tỷ đồng tiền Việt. Nghe xong nhiều người sẽ thắc mắc, thế thì có cái gì ghê gớm thế? Có gì mà hay thế? Ăn nó có ngon không? Điều buồn cười nhất là nhìn bên ngoài, nấm truffle không hề sang trọng. Nó xù xì, méo mó, đen đúa như cục đất hoặc củ khoai bị hỏng. Nếu mà đặt ở chợ Việt Nam chắc nhiều người còn tưởng là nấm mốc vứt đi. Nhưng đằng sau cái vẻ ngoài xấu xí đó lại là một câu chuyện rất điên rồ về thiên nhiên, lịch sử quý tộc châu Âu, tâm lý của giới siêu giàu và cả một ngành săn tìm giống như là truy tìm kho báu. Vậy nấm truffle thực chất là gì? Nấm truffle dịch ra có nghĩa là nấm cục. Đây là một loại nấm rất là đặc biệt vì nó không mọc trên mặt đất như nấm bình thường mà lại nằm sâu ở dưới lòng đất. Nó thường sống gần rễ của những loài cây là cây sồi, cây rẻ hoặc cây phỉ trong những khu rừng ở châu Âu. Điều kỳ lạ là loại nấm này gần như là ẩn thân hoàn toàn. Trên mặt đất gần như không có dấu hiệu gì để con người biết bên dưới có nấm hay không. Đó là lý do trong suốt hàng trăm năm người ta không đi hái nấm truffle mà đi săn nó. Và cái nghề này ở châu Âu được xem là giống như nghề săn kho báu. Người săn tìm nấm thường mang theo chó được huấn luyện đặc biệt để đánh hơi mùi nấm dưới lòng đất. Chỉ cần con chó dừng lại, cào nhẹ xuống đất là chủ nhân lập tức đào thử. Đôi khi bên dưới là một cục nấm giá trị hàng chục triệu đồng. Điều làm nấm truffle trở nên nổi tiếng không chỉ là độ hiếm mà còn nằm ở mùi hương. Mùi của nó rất khó tả. Có người mô tả nó giống mùi đất ẩm sau mưa hòa với mùi hạt dẻ rang, phô mai lâu năm, tỏi, thảo mộc và một thứ gì đó rất gợi cảm. Nhiều đầu bếp Michelin nói rằng nấm truffle không phải là thực phẩm mà giống như nước hoa của món ăn. Chỉ cần vài lát mỏng thôi là cả đĩa đồ ăn đã thay đổi hoàn toàn mùi vị. Nhưng như thế thì tại sao người ta không trồng đại trà mà thu hoạch cho nó sướng? Thì đây mới là nguyên nhân lớn nhất khiến giá của nó cao tới mức khó tin. Thông thường bất kỳ thứ gì đắt đỏ thì con người sẽ tìm cách sản xuất hàng loạt để giảm giá. Ví dụ bò Kobe trước đây rất hiếm nhưng giờ nhiều nước đã nuôi được. Cá hồi ngày xưa là món ăn xa xỉ nhưng giờ Na Uy nuôi công nghiệp khổng lồ nên giá rẻ hơn nhiều. Nấm truffle thì cực kỳ khó kiểm soát. Lý do là vì nó không sống độc lập. Nó phải cộng sinh với rễ cây trong môi trường tự nhiên. Nó đơn giản, cây và nấm giống như những đối tác làm ăn. Cây cung cấp đường và dinh dưỡng cho nấm, còn nấm giúp cây hút nước và khoáng chất ở trong đất. Nếu hệ sinh thái đó không chuẩn thì nấm sẽ không mọc. Đất trồng phải có độ pH cực kỳ phù hợp, nhiệt độ phải ổn định, độ ẩm phải vừa đủ. Hệ vi sinh vật trong đất cũng phải đúng kiểu mà loài nấm này thích, chỉ cần lệch một tí là không mọc được. Điều đáng sợ là người ta không thể biết chắc khi nào nấm sẽ mọc. Có những trang trại đầu tư hàng triệu đô trồng cây cả chục năm trời mà không thu được cục nấm nào. Tức là đổ tiền nhưng mà vẫn phải cầu may. Chính vì quá phụ thuộc nhiều vào thiên nhiên nên sản lượng nấm truffle mỗi năm rất thất thường. Đặc biệt là nấm truffle trắng của Ý, loại đắt nhất thế giới, gần như không thể nuôi trồng đại trà thành công. Phần lớn vẫn phải đi săn ở trong rừng tự nhiên, điều đó khiến nguồn cung luôn cực ít. Và bây giờ hãy nói chi tiết hơn về chuyện đi săn. Thì trước khi săn bằng chó người ta săn bằng cái gì? Ngày xưa người châu Âu thường dùng lợn để đi tìm nấm truffle bởi vì lợn có khả năng đánh hơi cũng rất mạnh. Nhưng có một vấn đề dở khóc dở cười là lợn lại cực kỳ thích ăn loại nấm này. Nhiều khi vừa đào được một phát là nó ăn luôn. Ngoài ra, lợn còn phá đất nên làm hỏng hệ sinh thái rừng. Bây giờ người Ý chủ yếu dùng chó để đi săn. Đặc biệt là nổi tiếng là giống Lagotto Romagnolo, được xem như đặc nhiệm săn nấm. Những con chó này được huấn luyện nhiều năm chỉ để đánh hơi mùi nấm truffle dưới đất, có con có giá lên đến hàng chục nghìn đô. Khung cảnh săn nấm ở Ý rất thú vị. Giữa mùa đông lạnh buốt, những ông lão mang theo chó đi lang thang trong rừng từ sáng sớm. Con chó vừa chạy vừa ngửi, đến một vị trí nào đó, nó dừng lại cào đất liên tục. Chủ nhân lập tức đào nhẹ xuống và bên dưới có thể là một cục nấm giá trị cả tháng lương của một người bình thường. Vì nấm này quá quý nên nhiều người săn nấm giữ bí mật địa điểm như giữ kho báu gia truyền. Có những khu rừng chỉ người trong gia đình mới biết vị trí, người ngoài gần như không được tiết lộ, bởi vì nếu ai cũng biết chỗ đào thì giá nấm sẽ sụp đổ ngay. Giờ hãy nói chi tiết về các loại nấm trắng của Ý. Trong thế giới nấm truffle trắng được gọi là ông hoàng. Loại nổi tiếng nhất đến từ vùng Alba, miền Bắc nước Ý. Đây gần như là Rolex hay là Ferrari trong thế giới nấm. Điều đặc biệt là mùi của nấm trắng mạnh hơn loại nấm đen. Nó thơm kiểu cực kỳ phức tạp và tinh tế. Khi được bào lên món ăn, hương thơm bốc lên gần như ngay lập tức. Nhiều đầu bếp nổi tiếng nói rằng không có nguyên liệu nào thay thế được cảm giác đó.
Và vì quý giá nên người ta thường không nấu trực tiếp. Đầu bếp chỉ bao mỏng lên pasta, risotto, trứng hoặc là steak để giữ hương thơm tự nhiên. Ở các nhà hàng Michelin, mùa nấm giống như mùa vàng. Có những thực khách từ Dubai, Mỹ, Nhật Bản hay Hồng Kông bay sang Ý chỉ để ăn nấm truffle tươi đúng mùa. Điều đó khiến giá của nó lại càng bị đẩy lên. Và đáng nói hơn nữa, đó là loại nấm này thì không để được lâu, sau vài ngày là mùi hương bắt đầu giảm mạnh. Tức là người ta sẵn sàng bỏ hàng tỷ đồng chỉ để thưởng thức một món ăn tồn tại vài ngày và phải ăn tươi thì nó mới sướng. Vậy rốt cuộc, thứ gì khiến người ta mê mẩn nấm truffle đến vậy? Các nhà khoa học phát hiện ra rằng mùi của nó cực kỳ phức tạp. Nó chứa hàng chục hợp chất hóa học khác nhau. Một số hợp chất còn có cấu trúc gần giống với pheromone, tín hiệu sinh học liên quan đến hấp dẫn giới tính ở động vật. Đó là lý do nhiều người mô tả mùi nấm có gì đó rất ma thuật. Nó không thơm kiểu dễ chịu như hoa quả hay là sô-cô-la. Nó là mùi kiểu khiến người ta phải tò mò, phải ám ảnh và nhớ mãi. Thế nên nhiều người ngửi lần đầu đã thấy mê. Nhưng nó cũng là một cái thứ mùi gây tranh cãi. Người thì lại bảo nó giống với mùi khí ga hoặc là mùi tất ẩm. Đây là một kiểu nguyên liệu kiểu người ta sẽ phải rất thích hoặc là rất ghét. Và chính sự độc lạ đó lại làm nó trở nên nổi tiếng. Nấm truffle giống như biểu tượng của sự dành ăn. Một món ăn mà có nấm này ngay lập tức tạo cảm giác sang trọng hơn. Và câu chuyện không phải là bây giờ đâu. Nấm truffle đã gắn rất sâu với lịch sử quý tộc châu Âu. Từ thời La Mã cổ đại, người ta đã xem nó là món ăn quý hiếm. Người Hy Lạp và La Mã thì tin rằng nấm này có tác dụng chữa bệnh và tăng cường sinh lực. Đến thời vua Louis XIV của nước Pháp, truffle trở thành biểu tượng của tầng lớp thượng lưu. Trong các bữa tiệc hoàng gia, nấm này được dùng như cách khoe quyền lực và sự giàu có. Thời đó không phải cứ có tiền là mua được, vì sản lượng quá ít nên nó gần như là đặc quyền của giới quý tộc. Đó là lý do suốt hàng trăm năm, nấm này luôn đi kèm với hình ảnh lâu đài, rượu vang, quý tộc, nhà hàng sang trọng. Và khi thứ gì đó gắn với tầng lớp tinh hoa quá lâu, nó tự động trở thành biểu tượng của đẳng cấp. Còn với nhiều người, lần đầu ăn thử thì người ta lại nói rằng nó không ngon đến mức thần thánh. Nhưng khi biết giá trị lịch sử và độ hiếm của nó, tự nhiên người ta lại thấy nó ngon hơn. Nó giống như đồng hồ hàng tỷ đồng hay là túi hàng tỷ đồng. Người ta không chỉ mua một vật phẩm, người ta mua cảm giác đặc biệt và sự khác biệt với số đông. Vậy, đứng trước câu hỏi được đặt ra, nấm truffle có thực sự đáng giá hàng tỷ đồng hay không? Câu trả lời là tùy vào người, tùy từng người mà thôi. Nếu xét đơn thuần là việc ăn cho no thì chắc chắn là không đáng. Nhưng đồ xa xỉ chưa bao giờ để ăn cho no hay để đeo, nhìn cho đẹp. Người ta không bỏ hàng tỷ đồng chỉ vì vị ngon. Họ trả tiền cho sự hiếm, cho trải nghiệm, cho cảm giác được chạm vào thứ rất ít người trên thế giới có cơ hội được thử. Một cục nấm truffle không chỉ là nấm, nó là một khu rừng ở Ý, một mùa săn nấm ngắn ngủi, một con chó được huấn luyện nhiều năm, một đầu bếp Michelin đứng phía sau để phục vụ, một bàn tiệc của giới thượng lưu chỉ ăn ở chỗ sang trọng và cả một câu chuyện hàng trăm năm của ẩm thực châu Âu. Đó mới là lý do thực sự khiến nó đắt. Bởi vì nếu nhìn bên ngoài, nó chẳng có gì hấp dẫn, xấu xí, đen đúa, giống cục đất hơn là món ăn đắt đỏ. Nhưng phía sau vẻ ngoài đó là một câu chuyện rất đặc biệt của thiên nhiên và con người. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Còn bạn đánh giá thế nào? Nó có xứng đáng với giá cả tỷ đồng hay không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận.